mình là Nguyễn Phú Quý tại trung tâm giải pháp công nghệ 4.0, địa chỉ 591 Lạc Long Quân, phường 10, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Số điện thoại mình là 088 88 21025, là chi nhánh của Linh Kiện Quốc Tuấn, là nhà phân phối độc quyền và duy nhất tại Việt Nam. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một dòng sản phẩm với mình. Đây là một cái máy hàng Long Quay 942, Long Quay 942. Giá bán bên mình là 1.498.000, 1.498.000. Các bạn mua giá nào một tầm 1,5 triệu thì không có con nào hơn được con Long Quay 942 này. Mình cam đoan với các bạn một câu đó luôn. Các bạn mua cái giá nào trên thị trường Việt Nam giá 1,5 triệu, không có con nào hơn được con Long Quay 942 này. Thì tại sao? Thì thứ nhất, con 942 này có hỗ trợ duy nhất là đèn led. Các bạn mua 1,5 triệu chỉ có Long Quay 942, giá đó chỉ có đèn led và nặng lên tới rất là nặng các bạn, và là 75W, 4 dây đồng đến 75W. Tại vì 75W nó mới nặng các bạn. Tại vì sao nó nặng? Tại vì là 4 dây đồng lên đến 75W. Thì cái con này nặng như thế nào? Thì đây mình có cái cân hàng đây. Mình hay cân hàng để giao hàng cho các bạn, thì mình cũng có mua cái cân. Thì cân này rất là nhạy nha, các bạn xem. Không, giờ đây là cái cây thước mình sẽ đặt lên 0009 rồi đặt ra rất là nhạy. Còn riêng cái này các bạn thấy này, đỡ lên đây cũng phát hiện ra luôn nha các bạn. Mình lấy ra này rồi, ok, đặt lên lại này thì rất là nhạy nha các bạn, rất là nhạy. Còn con Long Quay 942 là bao nhiêu? Giờ mình sẽ đặt lên 1,846 kg, 1,846 kg. Rồi mình sẽ tháo ra này. Không, giờ mình sẽ đặt lên lại nha. Đúng 1,846 kg, 46 luôn nha các bạn, đúng 1,846 kg, không chênh lệch. Rồi thì Long Quay 942 này nặng đến 1,846 kg, rất là nặng. Các bạn mua những cái dòng máy nào, máy hàng nào 1,5 triệu, mình cam đoan không có cái con nào hơn hẳn 942. Riêng con 942 này một cái ưu điểm đặc biệt nữa chính là cái tay hàng. Tay hàng này không phải là tay hàng loại thường nha các bạn, không phải tay hàng loại thường. Tại vì sao? Trong tay hàng này có được thiết kế tủ bồn nhiệt. Đây, một cái tủ bồn nhiệt này chút nữa mình sẽ nói cho các bạn là sẽ cho các bạn thấy ưu điểm nó như thế nào. Vậy đây, giờ mình sẽ tháo ra. Chúng mình tháo cái này luôn. Rồi. Vậy đây. Riêng cái tay hàng 942 này có một cái tủ bồn nhiệt ở đây. Đây không phải là tủ thường nha các bạn, không phải là những cái tủ hóa mà thông thường ở trong mấy cái bo sắt các bạn thay vô nó cũng không có chạy đâu. Mình cam đoan với các bạn là không chạy được. Và các bạn ra mua chợ Nhật Tảo cũng không có loại này luôn nha các bạn, không có tủ này đâu. Và bên mình có bán nha các bạn, nên các bạn yên tâm. Bên mình có bán cái tủ này nên các bạn yên tâm nha. Thì cái con Long Quay 942 này ưu điểm nó như thế nào thì giờ mình sẽ test cho các bạn xem. Con này mình bỏ, cái này mình bỏ qua bên nha. Giờ mình sẽ lấy cái này, rồi mình sẽ lấy cái mà nó bị dơ đầu trước, để test cho các bạn xem. Thì trước khi test mình nói trước là cái tay hàng này rất là lạnh các bạn, chưa nung, còn lạnh ở đây. Mình mới vừa cắm điện xong thì các bạn xem con Long Quay 942 này có đặc biệt ưu điểm nữa, những dòng máy khác không
có. Thì khi các bạn bị hư tay hàng hoặc đứt tay hàng, đứt dây hàng đây, hoặc là bị hư tay hàng, máy sẽ tự động báo. Thì đây, nếu như mình không cắm cái tay hàng vô thì máy sẽ tự động báo. Thì lúc này các bạn biết là tay hàng của các bạn đã bị hư hoặc bị đứt dây, nó sẽ báo ra một tiếng bíp. Và riêng cái con này có tiếng bíp cho các bạn hỗ trợ luôn nha, có âm thanh bíp đàng hoàng. Rồi giờ mình sẽ cắm dây này vô. Thì ở đây dấu sao, giờ mình mở lên nè, các bạn bấm sao. Sao chính là chỉnh nhiệt độ, cái này có thể chỉnh được là 480 độ C, thấp nhất là 200, thấp nhất là 200. Rồi thấp nhất. Rồi giờ mình chỉnh lên 400 độ cho các bạn xem. độ. Rồi các bạn chờ bấm nút thăng là nhiệt sẽ bắt đầu chảy. Thì trước khi mà mình bấm thì các bạn sẽ đụng vô này, mình đụng vô ngay thì là chưa nóng nha các bạn, chưa nóng. Giờ mình sẽ đây cái cuộn chì, giờ mình sẽ xe chì lên cho các bạn xem nha. Rồi bắt đầu mình sẽ cho máy chạy nha. Thì đây, thì các bạn sẽ xem chì sẽ chạy trong vòng bao nhiêu giây. Trong những cái máy hàng khác các bạn có thể lấy cái máy hàng ở nhà, các bạn sẽ thử. Khi các bạn cắm điện lên thì bù nhiệt rất là chậm, riêng cái máy này có hỗ trợ cái tụ bù nhiệt đó thì là máy mình nóng rất là nhanh. Thì mình cũng nói cái tụ đó không phải là tụ thường, các bạn ra chợ Nhật Tạo các bạn mua cũng không có đâu, mình cam đoan với các bạn điều đó. Giờ mình bấm cho nó chạy rồi nè, các bạn xem nè, nóng rất là nhanh. Các bạn thấy mới đây mình lên 400 độ rất là nhanh đúng không? Các bạn thử chích chì vô nè, chờ cho nó nóng lan qua cái đầu hàng hả? Rồi các bạn sẽ thấy nè, rồi chì đã bắt đầu chảy rồi nha các bạn, chì đã chảy, các bạn xem nóng rất là nhanh. Đây, các bạn thấy không, bù nhiệt rất là nhanh. Khi các bạn mở máy trong vòng khoảng 20-30 giây là các bạn đã nóng mỏ hàng lên liền rồi, và nóng lên đến 400 độ rất là nhanh. Đây, nóng rất là nhanh. Rồi giờ mình sẽ tắt đi. Còn riêng đây, còn những cái dòng sản phẩm khác như cái máy này mình đang xài, thì trước khi mình đang xài cái máy này và mình chưa đổi, thì đây là cũng là quýt 936 thôi. Thì con quýt 936 này mình xài tốt thôi các bạn. Nhưng các bạn thử xem, giờ mình kiếm cái được rồi. Thì các bạn xem của mình là lên rất là nhanh, báo 400 độ lên rất là nhanh. Còn riêng cái này thì các bạn sẽ xem đèn đỏ, mình sẽ chỉnh về số 6 nằm đây, thường thường mình sẽ hàng là mất đó. Thì các bạn xem trong vòng bao lâu thì màu đỏ nó sẽ đứng yên. Các bạn xem thì trong vòng bao lâu cái màu đỏ nó sẽ đứng yên nha. Mình đang ở mức số 6 thì cái mức số 6 này các bạn hay sử dụng và long quay chính là ở mức 400 đó. Các bạn xem bù nhiệt rất là lâu. Thì riêng cái con 942 này các bạn cứ việc tắt máy cho mình, khi các bạn xài các bạn cứ việc mở lên. Trong trường hợp này long quay 942 đã xong rồi nha các bạn. Còn riêng cái con long quay con quýt 936 này vẫn chưa xong. Thì cái đầu còn nó nóng lên rồi này, tại vì mình cái đầu của nó đầu này. Rồi
thì giờ cái mỏ hàng của các bạn mới nóng. Còn con Riêng Long quay 942 này thì nóng rất là nhanh nha các bạn, nóng rất là nhanh. Các bạn xem ha, các bạn mở lên nó chạy rất là nhanh. Rồi giờ chì đã chảy luôn nha các bạn. Đây các bạn xem, đã chảy chì, nóng rất là nhanh nha các bạn, do con tụ bù nhiệt đó. Các bạn xem chì đã chảy hoàn toàn. Đây. Thì giá con Long quay 942 này bên mình bán là 1.498.000, bảo hành cho các bạn lên đến là 12 tháng. Các bạn mua hàng tại thành phố Hồ Chí Minh đến 591 Lạc Long Quân, phường 10, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Điện thoại mình là 088 88 21025. Còn các bạn mua tại Hà Nội thì sao? Đây. Đến 2A ngõ 165 Thái Hà, Đống Đa, Hà Nội. Điện thoại anh Tuấn là 0903 436 35